liên quan đến cuộc đối đầu Nga-phương Tây cũng như xung đột tại Ukraine. Mới đây, trong một động thái tích cực hiếm hoi, hai Bộ trưởng Quốc phòng Nga-Mỹ đã có cuộc điện đàm kéo dài hơn 1 giờ. Liệu có tín hiệu khả quan nào về hòa bình được đưa ra hay không? Trong khi đó, Ukraine tiếp tục kêu gọi thế giới ngăn chặn Iran gửi tên lửa cho Nga. Ukraine cũng cho biết không thể tiến bộ liên quan đến đàm phán về vấn đề nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia do Liên Hợp Quốc làm trung gian. Tại châu Âu, EU muốn dần độc lập khỏi kinh tế Trung Quốc. Ở chiều hướng khác, Thủ tướng Đức, quốc gia đầu tàu về kinh tế trong EU, sắp có chuyến thăm Trung Quốc và mang theo nhiều lãnh đạo doanh nghiệp. Những vấn đề đáng chú ý khác trên thế giới, các nước Balkan nhất trí thành lập khu vực đi lại tự do. Tỷ phú Musk dự đoán suy thoái kinh tế kéo dài đến năm 2024. Tỷ phú Murdoch muốn sáp nhập News Corp và Fox News là một. Số trẻ em thiệt mạng vì chấn thương thận ở Indonesia lên đến 133. Chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Nga ngày 21 tháng 10, Bộ trưởng Sergei Shoigu đã có cuộc điện đàm hiếm hoi với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin. Hai bên thảo luận về các vấn đề an ninh quốc tế, trong đó đặc biệt nhấn mạnh đến tình hình ở Ukraine. Lần gần nhất, hai người điện đàm là vào tháng 5. Đó cũng là lần đầu tiên hai người tiếp xúc trực tiếp kể từ khi cuộc xung đột nổ ra vào cuối tháng 2. Lần tiếp xúc vừa rồi là lần thứ hai. Bộ Quốc phòng Nga không tiết lộ về kết quả cuộc gọi, nhưng theo một số nguồn tin, cuộc gọi kéo dài khoảng 1 giờ. Hai bên vẫn còn bất đồng lớn trên hàng loạt lĩnh vực. Ví dụ Nga yêu cầu Mỹ ngừng gửi vũ khí tới Ukraine, trong khi Mỹ yêu cầu Nga rút quân và tôn trọng độc lập chủ quyền của lãnh thổ những nước khác. Kết quả tích cực duy nhất của cuộc đối thoại này là hai bên cho thấy dù có bất đồng sâu sắc và đối đầu trên hàng loạt lĩnh vực, nhưng Nga và Mỹ vẫn luôn sẵn sàng cho cuộc tham vấn cấp cao. Ukraine đã hạ 85% máy bay không người lái cảm tử do Iran sản xuất khi Nga tung vào các cuộc tấn công, nhưng cần sự hỗ trợ của đồng minh để ngăn chặn Iran chuyển tên lửa đến Nga. Phát ngôn viên của lực lượng không quân Ukraine cho biết như vậy vào hôm 21 tháng 10. Nga đã tăng cường tấn công vào các cơ sở năng lượng và các thành phố của Ukraine kể từ ngày 10 tháng 10, sử dụng tên lửa và máy bay không người lái Shahed-136 do Iran sản xuất. Phát ngôn viên của lực lượng không quân Yuri Ihnat cho biết các hệ thống phòng không của Ukraine đang ngày càng chứng tỏ hiệu quả khi chống lại máy bay không người lái, nhưng kém hiệu quả hơn khi chống lại tên lửa. Ông Ihnat nói tại một cuộc họp báo, trong 2 tuần qua, mạng lưới phòng không của chúng tôi bắn hạ được 85% số máy bay không người lái tấn công. Giờ đây, chúng tôi đã học được nhiều kinh nghiệm để tác chiến hiệu quả, nhưng với tên lửa, khó bắn hạ hơn rất nhiều. Tehran phủ nhận cung cấp máy bay không người lái Shahed-136 do Moscow và Điện Kremlin cũng phủ nhận lực lượng của họ sử dụng máy bay không người lái của Iran để tấn công Ukraine. Tuy nhiên, hai quan chức cấp cao của Iran và hai nhà ngoại giao Iran nói với Reuters rằng nước này cam kết cung cấp cho Nga tên lửa đất đối đất, bên cạnh nhiều máy bay không người lái hơn. Ông Ihnat nói tiếp, Ukraine hiện không có hệ thống hiệu quả để chống lại tên lửa đạn đạo. Iran có thể sẽ cung cấp những hệ thống đó cho Nga, trừ khi thế giới tìm ra cách ngăn chặn. Hoa Kỳ đã bác bỏ lời phủ nhận của Iran, khẳng định họ bán máy bay không người lái cho Nga, cũng như các chuyên gia quân sự của Iran đang ở bán đảo Crimea để giúp lực lượng Nga vận hành những máy bay không người lái. Ông Ihnat cho biết đây là vấn đề của tình báo Ukraine và phương Tây, nhưng nói thêm, rõ ràng là họ đang ở đó, đối với cá nhân tôi, họ đang giảng dạy và thậm chí có thể tham gia vào hoạt động quân sự. Ukraine đã được hỗ trợ khi nhận các hệ thống phòng không tinh vi từ đồng minh, bao gồm hệ thống đầu tiên trong số 4 hệ thống phòng không Iris từ Đức. Ông Ihnat nói tiếp, một trong những hệ thống đó đã hoạt động ở Ukraine. Chúng tôi không thể nói nó ở đâu và hoạt động như thế nào. Iris-T đã cho thấy rất hữu ích và khả năng của nó đã được chứng minh trong các chiến dịch quân sự. Bộ trưởng Năng lượng Ukraine hôm thứ Sáu 21 tháng 10 cho biết ông không thấy có dấu hiệu tiến triển nào với một thỏa thuận liên quan đến Nga, Ukraine và cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc về việc giải quyết tình hình tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Các lực lượng Nga đã chiếm đóng nhà máy ở miền nam Ukraine ngay sau khi Moscow tấn công nước láng giềng cách đây 8 tháng, nhưng nó vẫn được vận hành bởi các nhân viên Ukraine.
Tình hình tại nhà máy thu hút sự quan tâm của cộng đồng quốc tế vì lo ngại các cuộc pháo kích lặp đi lặp lại vào khu vực nguy hiểm, điều mà Kiev và Moscow đổ lỗi cho nhau có thể dẫn đến một vụ tai nạn hạt nhân. Ông Rafael Grossi, người đứng đầu cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA, đã tổ chức các cuộc đàm phán tại Moscow và Kiev trong nỗ lực đạt thỏa thuận về khu vực bảo vệ an toàn xung quanh nhà máy. Khi được hỏi liệu ông có thấy tiến triển đối với một thỏa thuận hay không, Bộ trưởng Năng lượng Ukraine Herman Halushchenko nói với Reuters, không thấy có. Tôi thấy rằng đã có một số thông điệp từ ông Rafael trong tuần này. Ông ấy một lần nữa muốn thảo luận về khuôn khổ của thỏa thuận. Tôi không biết, có thể điều gì đó đã thay đổi trong quan điểm của Nga, nhưng tôi không tin vào bất kỳ khả năng nào để Nga đồng ý. Khi được hỏi về tình hình nguy hiểm đối với các nhân viên Ukraine nếu tiếp tục làm việc tại nhà máy, ông nói, thời điểm này là nguy cơ một vụ tai nạn hạt nhân. Ông Halushchenko cho biết thêm, một cuộc sơ tán chỉ có thể diễn ra vài giờ trước khi thảm họa bắt đầu. Nga không thể thay thế hàng nghìn nhân viên người Ukraine tại nhà máy. Vào ngày 21 tháng 10, các lãnh đạo Liên minh châu Âu đã bày tỏ lo ngại về sự phụ thuộc vào kinh tế Trung Quốc, cũng như lưu ý đến sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga và nói rằng họ cần một lập trường thống nhất trong quan hệ kinh tế với đất nước tỷ dân. EU coi Trung Quốc là đối tác từ năm 2019, đối thủ kinh tế và đối thủ mang tính hệ thống. Bộ phận phụ trách chính sách đối ngoại của EU cho biết trong một bài báo chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh của các lãnh đạo trong tuần này rằng Bắc Kinh nên được xem là đối thủ cạnh tranh vì họ đang thúc đẩy một tầm nhìn thay thế trật tự thế giới hiện nay. Các lo ngại diễn ra khi liên minh cầm quyền ở Đức đang cân nhắc có nên để tập đoàn vận tải quốc doanh COSCO của Trung Quốc tham gia xây dựng một nhà ga ở cảng Hamburg hay không. Phản ứng của chính phủ hiện đang bị chia rẽ, được coi là thước đo cho thấy mức độ sẵn sàng cứng rắn của Đức đối với đối tác thương mại hàng đầu của mình. Thủ tướng Olaf Scholz đã không trả lời các phóng viên trước phiên họp thượng đỉnh, nhưng các lãnh đạo EU đã đồng ý rằng 27 thành viên cần phải đưa ra một lập trường chung. Thủ tướng Estonia Kaja Kallas nói với các phóng viên, tôi nghĩ với Trung Quốc, điều đó cũng giống như với Nga. Chúng ta bị chia rẽ vì lợi ích, chúng ta cần đoàn kết vì lợi ích của tập thể. Các nhà ngoại giao EU lo ngại rằng, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, người đã có bài phát biểu về những chính sách quan trọng vào ngày Chủ nhật 16 tháng 10, đang đặt Trung Quốc vào con đường ngày càng cứng rắn. EU cũng không thoải mái về mối quan hệ đối tác Trung Quốc-Nga. Ông Tập và Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố về tình hình hữu nghị không có giới hạn giữa hai nước trước thềm cuộc xung đột. Thủ tướng Latvia Krišjānis Kariņš cho biết, điều quan trọng là EU phải nói chuyện với Trung Quốc để đảm bảo rằng EU đứng về phía bên phải của lịch sử về cuộc chiến của Nga ở Ukraine. Các chính sách với Trung Quốc sẽ hiệu quả hơn khi 27 thành viên đoàn kết. Thủ tướng Phần Lan Sanna Marin nhấn mạnh, EU cần tránh xây dựng sự phụ thuộc vào kinh tế Trung Quốc trong tương lai. Thay vào đó, nên thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ hơn giữa các nước dân chủ. Bà nói, chúng ta không nên phụ thuộc vào các nước hà khắc về vấn đề quan trọng như công nghệ. Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết hôm thứ Sáu 21 tháng 10 rằng ông sẽ đến Trung Quốc cùng với một phái đoàn các lãnh đạo doanh nghiệp, nhưng từ chối xác nhận liệu ông có đi cùng Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hay không. Người phát ngôn của ông Scholz cho biết chuyến đi sẽ diễn ra vào đầu tháng 11. Chuyến đi diễn ra vào thời điểm Berlin đang xem xét lại mối quan hệ thương mại với Bắc Kinh và liên minh của ông Scholz đang tranh luận về việc có nên cho phép hãng vận tải khổng lồ COSCO của Trung Quốc đầu tư vào cảng lớn nhất của Đức ở phía bắc thành phố Hamburg hay không. Phát biểu tại Brussels bên lề hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu, ông Scholz cũng nói rằng các nhà lãnh đạo EU hiện đã có một khuôn khổ chính xác để giảm giá năng lượng và nhất trí rằng sẽ không có quốc gia nào bị loại trong chính sách này. Được biết hiện nay trong nội bộ của Đức, những tiếng nói kêu gọi cứng rắn ngày càng nhiều bởi sự phụ thuộc lớn vào kinh tế Trung Quốc sẽ gây ra các rủi ro, ví dụ khi có căng thẳng chính trị phát sinh. Năm 2021, Trung Quốc đã trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Đức, vượt qua Mỹ và Anh. Theo một số nguồn tin, các bộ trưởng ngoại giao khu vực Tây Ban Căng sẽ nhất trí về việc đi lại miễn thị thực giữa 6 nước và công nhận lẫn nhau về bằng đại học và trình độ chuyên môn. Đây là một bước tiến với tư cách của thành viên EU. Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock nói trong cuộc họp với các quan chức Tây Ban Căng ở Berlin, ba thỏa thuận này dẫn đường cho việc hình thành một thị trường khu vực chung của Tây Ban Căng. Bằng cách thiết lập điều này, các bạn đang thực hiện một bước quan trọng trong quá trình gia nhập EU. Bà nói thêm rằng các thỏa thuận sẽ được chính thức ký kết tại hội nghị thượng đỉnh Tây Ban Căng ở Berlin vào tháng 11. Tuần trước, Ủy ban châu Âu đã khuyến nghị Bosnia và Herzegovina được cấp tư cách ứng cử viên gia nhập EU dựa trên những nỗ lực củng cố nền dân chủ và thực hiện nhiều cải cách khác. Sự kiên nhẫn của một số nước Tây Ban Căng trong hàng giờ gia nhập EU được cho là ngày càng thấp. Một số người chỉ trích tốc độ mở rộng chậm của khối
Điều này khiến Nga và Trung Quốc mở rộng ảnh hưởng của họ trong khu vực. Ủy ban châu Âu cho biết Thổ Nhĩ Kỳ cũng như 5 quốc gia Tây Ban Căng khác là Albania, Kosovo, Montenegro, Bắc Macedonia và Serbia, tất cả đều có tư cách ứng cử viên, cần phải đạt được nhiều tiến bộ hơn trong các cải cách quan trọng, bao gồm tư pháp độc lập, xã hội dân sự, chống tham nhũng và tự do báo chí. Ngoại trưởng Baerbock cho biết việc đưa các nước Tây Ban Căng vào EU là một ưu tiên của chính phủ Đức nhằm đảm bảo sự ổn định và tiến bộ kinh tế trong khu vực. Bà nói với các ngoại trưởng Tây Ban Căng đang tập trung tại Berlin: "Tôi kêu gọi tất cả các bạn tăng tốc cải cách vì lợi ích của người dân của mình." Giám đốc điều hành hãng xe Tesla, tỷ phú Elon Musk cho biết hôm thứ Sáu 21 tháng 10 rằng suy thoái kinh tế sẽ kéo dài đến năm 2024, sau khi trước đó ông cho biết suy thoái ở Trung Quốc và châu Âu đã làm giảm nhu cầu đối với ô tô điện. Tỷ phú Musk nói trên Twitter như vậy sau khi một người dùng hỏi ông suy thoái kinh tế sẽ kéo dài bao lâu. Không rõ ông Musk đang nói về suy thoái toàn cầu hay mở rộng bình luận về Trung Quốc và châu Âu mà ông đưa ra trước đó. Cổ phiếu của Tesla giảm 6,6%, đóng cửa ở mức 207,28 đô la Mỹ trong phiên giao dịch vào ngày thứ Năm, 20 tháng 10, một ngày sau khi ông Musk nói với các nhà phân tích trong một hội nghị rằng sự suy yếu kinh tế ở Trung Quốc và châu Âu đang khiến nhu cầu mua xe điện giảm. Ông Musk cho biết mình có cảm giác cực kỳ tồi tệ về các nền kinh tế và Tesla cần phải cắt giảm khoảng 10% nhân viên, theo một email hồi tháng 6 được Reuters trích dẫn lại. Tính đến thời điểm hiện tại, cổ phiếu Tesla đã mất hơn 1/3 giá trị từ đầu năm đến nay. Ông trùm truyền thông Rupert Murdoch đang tìm cách hợp nhất News Corp và Fox Corp thành một thực thể duy nhất để trở thành gã khổng lồ truyền thông bảo thủ, ước mong mà ông được đưa ra trong một cuộc tranh luận trước đây. News Corp, công ty sở hữu 2 tờ báo danh tiếng Wall Street Journal và New York Post, đã công bố trong một thông cáo báo chí vào hôm thứ Sáu 21 tháng 10 về việc thành lập một ủy ban đặc biệt nghiên cứu khả năng sáp nhập với Fox Corp, công ty điều hành Fox News và nhiều đài nổi tiếng khác. Ủy ban được thành lập ngay sau khi tỷ phú Murdoch gửi một lá thư cho hội đồng quản trị News Corp. Vào năm 2013, tỷ phú Murdoch, hiện 91 tuổi, đã tách 2 công ty ra sau khi lợi nhuận báo in sụt giảm, và khoảng 2 năm sau, một vụ bê bối khiến ông phải đóng cửa tờ báo lá cải News of the World ở Anh. Rupert Murdoch hiện là chủ tịch của Fox Corp và chủ tịch điều hành của News Corp, trong khi con trai ông, Lachlan Murdoch, là CEO của Fox Corp và đồng chủ tịch điều hành của News Corp. Việc sáp nhập sẽ củng cố quyền lực của Lachlan trong đế chế của cha mình, trong khi có nhiều đồn đoán về chiến lược kế vị do ông Murdoch đã cao tuổi. Trong khi Fox Corp đã bán hãng phim The 20th Century Fox của mình cho Disney, công ty hiện vẫn sở hữu 29 đài liên kết trên khắp Hoa Kỳ, nền tảng phát trực tuyến Tubi và các chương trình trên Fox Entertainment. News Corp và ngoài Wall Street Journal và New York Post còn sở hữu các tờ báo nổi tiếng của Anh như Times of London, The Sun và một số tạp chí ở Úc. Phóng viên truyền hình của NPR David Folkenflik, người đã đưa tin về Murdoch trong nhiều năm nay, cho biết động thái này sẽ đưa Rupert trở lại yên vị của một đế chế hợp nhất. Ông nói thêm, các công ty tin rằng có rất nhiều hợp lực được tạo ra khi sát nhập lại, hai nửa bị chia tách. Bộ trưởng Y tế Indonesia cho biết hôm thứ Sáu 21 tháng 10 rằng số trẻ tử vong do chấn thương thận cấp tính tại nước này đã tăng lên 133 so với con số 99 được báo cáo trước đó. Ông Budi Gunadi Sadikin nói thêm, các trường hợp tử vong nằm trong tổng số 241 ca bệnh ở 22 tỉnh và hầu hết bệnh nhân là trẻ em dưới 5 tuổi. Ông Budi vào thứ Năm 20 tháng 10 cho biết một số siro trị ho có sẵn ở Indonesia chứa ethylene glycol và diethylene glycol, những thành phần có liên quan đến chấn thương thận gây tử vong ở trẻ em. Indonesia đã tạm thời cấm bán và kê đơn tất cả các loại siro này và thành lập một nhóm chuyên gia bao gồm các quan chức y tế và đại diện của Tổ chức Y tế Thế giới WHO để xem xét về lý do tăng số ca bệnh ở trẻ em. Cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm của nước này cũng đã nêu tên 5 sản phẩm sản xuất trong nước có chứa hàm lượng ethylene glycol vượt mức và đã yêu cầu các nhà sản xuất rút chúng ra khỏi thị trường cũng như tiêu hủy tất cả các lô còn lại. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình sau.